Đàm Tùng Vận biểu diễn tại gala đêm giao thừa của đài truyền hình Hồ Nam. Khoảnh khắc ánh sáng, ký ức và sự trưởng thành hội tụ. Đêm giao thừa luôn là khoảnh khắc đặc biệt nhất trong năm. Đó không chỉ là ranh giới giữa cũ và mới, mà còn là thời điểm mọi cảm xúc trở nên mềm hơn, mọi ký ức chậm lại và mọi hy vọng được đặt xuống một cách dịu dàng. Trong không khí ấy, gala đêm giao thừa của đài truyền hình Hồ Nam từ lâu đã trở thành một biểu tượng quen thuộc nơi nghệ thuật, truyền thống và cảm xúc đại chúng giao thoa. Và trong đêm hội ấy, sự xuất hiện của Đàm Tùng Vận đã trở thành một điểm sáng rất riêng, không ồn ào nhưng đủ sâu, không phô trương nhưng khiến người ta nhớ rất lâu. Khoảnh khắc tên Đàm Tùng Vận được xướng lên, ánh đèn sân khấu dần chuyển sang tông ấm. Không gian rộng lớn của trường quay Hồ Nam dường như lắng lại trong vài giây ngắn ngủi. Cô bước ra, không vội vàng, cũng không khoa trương, từng bước đi mang theo sự tự tin của một nghệ sĩ đã đi qua nhiều năm tháng, nhiều vai diễn, nhiều giai đoạn khác nhau của chính mình. Trang phục cô chọn không quá cầu kỳ, nhưng tinh tế, màu sắc hài hòa với ánh sáng sân khấu, vừa đủ nổi bật, vừa giữ được vẻ mềm mại quen thuộc. Đó là hình ảnh của một Đàm Tùng Vận trưởng thành hơn nhưng vẫn giữ lại nét dịu dàng đã làm nên dấu ấn của cô trong lòng khán giả. Đàm Tùng Vận không chọn cách gây ấn tượng bằng những động tác mạnh hay cao trào dồn dập. Màn biểu diễn của cô giống như một dòng chảy chậm, đều, mang theo cảm xúc rất đêm giao thừa. Giọng hát hoặc phần trình diễn kết hợp, không quá lớn, nhưng rõ ràng, không áp đảo, nhưng đủ để lan tỏa. Có những khoảnh khắc, cô đứng yên giữa sân khấu, ánh mắt hướng về phía khán giả, như thể không chỉ biểu diễn cho hàng triệu người xem mà đang trò chuyện với từng gia đình đang quây quần trước màn hình nhỏ. Điều khiến khán giả nhớ nhất không hẳn là tiết mục mà là ánh mắt của Đàm Tùng Vận trong suốt phần biểu diễn. Đó là ánh mắt bình thản, không gồng mình, không tìm kiếm sự công nhận. Trong ánh mắt ấy có sự biết ơn, có sự lắng đọng và có cả cảm giác rất rõ ràng rằng cô đang tận hưởng khoảnh khắc này không hơn, không kém. Nhiều người nhận ra rằng, so với những năm đầu xuất hiện trên các sân khấu lớn, Đàm Tùng Vận của hiện tại đã khác, không còn là cô gái chỉ cần cố gắng tỏa sáng, mà là một nghệ sĩ hiểu rõ mình đứng ở đâu, cần nói điều gì và nên giữ lại điều gì cho riêng mình. Trong trường quay, phản ứng của khán giả không phải là tiếng reo hò vang dội mà là những tràng vỗ tay đều, dài và ấm. Đó là kiểu vỗ tay dành cho sự công nhận, không phải cho sự phấn khích nhất thời. Trên mạng xã hội, khán giả xem truyền hình cũng chia sẻ cảm xúc tương tự. Nhiều người viết rằng họ không ngờ một tiết mục tưởng chừng nhẹ nhàng lại khiến họ dừng lại lâu đến vậy giữa vô số tiết mục sôi động khác của gala. Hậu trường trước giờ lên sóng sự bình tĩnh của một người đã quen với sân khấu lớn. Ít ai biết rằng, trước khi bước ra sân khấu gala đêm giao thừa của đài truyền hình Hồ Nam, hậu trường luôn là nơi căng thẳng nhất, thời gian được tính bằng phút, từng chi tiết nhỏ đều phải chính xác. Nhưng giữa không gian ấy, Đàm Tùng Vận lại mang theo một sự bình tĩnh rất đặc trưng. Cô ngồi chỉnh lại trang phục, lắng nghe ekip nhắc nhở lần cuối, ánh mắt không hề dao động, không phải vì chủ quan, mà vì đã đủ trải nghiệm để hiểu rằng khi đứng trên sân khấu lớn nhất năm, điều quan trọng nhất không phải là hoàn hảo tuyệt đối, mà là giữ được cảm xúc ổn định và chân thành. Có người nhận xét rằng, Đàm Tùng Vận của hiện tại giống như một dòng nước sâu, không ồn ào trên bề mặt, nhưng đủ vững để không bị cuốn đi bởi áp lực. Khi cô chính thức bước ra sân khấu, đó không chỉ là khoảnh khắc của riêng Đàm Tùng Vận mà còn là sự giao thoa giữa cá nhân và tập thể. Gala đêm giao thừa không dành cho một ngôi sao đơn lẻ mà là nơi mỗi nghệ sĩ trở thành một phần của bức tranh chung. Và chính vì thế, cách Đàm Tùng Vận xuất hiện rất đúng mực, không lấn át, không thu mình mà đứng ở vị trí vừa đủ để hòa vào tổng thể nhưng vẫn giữ được bản sắc riêng. Sự vừa đủ ấy phải ai cũng làm được, nhất là trong một chương trình mà hàng triệu ánh mắt đang dõi theo từng chuyển động nhỏ. Với nhiều khán giả, tiết mục của Đàm Tùng Vận không chỉ là một phần của chương trình mà còn vô tình gắn với những ký ức rất riêng. Có người xem gala trong căn bếp nhỏ, vừa gói bánh vừa bật tivi. Có người xem cùng cha mẹ sau một năm dài xa nhà. Có người chỉ tình cờ dừng lại vài phút, nhưng lại nhớ rất lâu. Hình ảnh Đàm Tùng Vận đứng trên sân khấu Hồ Nam vì thế trở thành một mảnh ghép của ký ức giao thừa, nơi nghệ thuật không tách rời đời sống, mà len vào rất tự nhiên. Sau đêm giao thừa, khi dư âm chương trình còn chưa tan, truyền thông bắt đầu nhìn lại toàn bộ gala. Trong các bài tổng kết, Đàm Tùng Vận không phải là cái tên được nhắc đến nhiều nhất nhưng lại là cái tên được nhắc đến với sự tôn trọng. Người ta gọi đó là một bước tiến âm thầm, không cần bứt phá gây sốc, không cần thay đổi hình tượng đột ngột mà là sự chuyển mình chậm rãi nhưng chắc chắn của một nghệ sĩ đã đi qua giai đoạn chứng minh bản thân. Fan của Đàm Tùng Vận sau gala không quá ồn ào, nhưng bền bỉ. Họ lưu giữ hình ảnh, cắt lại những khoảnh khắc nhỏ, viết những dòng chia sẻ rất dài về cảm xúc khi xem cô biểu diễn trong thời khắc đặc biệt ấy. Với họ, việc Đàm Tùng Vận xuất hiện trên sân khấu gala đêm giao thừa của đài truyền hình Hồ Nam không chỉ là một thành tích, mà là một dấu mốc của sự công nhận rằng cô đã đủ chín để đứng ở đó bằng chính con người mình. Sau khi chương trình kết thúc, ánh đèn sân khấu tắt đi, Đàm Tùng Vận cũng trở lại với đời sống thường nhật, không còn sân khấu rộng lớn, không còn hàng triệu ánh nhìn, chỉ còn lại cảm giác nhẹ nhõm của một người vừa hoàn thành trọn vẹn trách nhiệm.
Người ta nói rằng, chính khoảnh khắc sau ánh đèn ấy mới là lúc nghệ sĩ thật sự đối diện với chính mình, và nếu có một điều mà đêm giao thừa mang lại cho Đàm Tùng Vận thì đó là sự an tâm rằng con đường mình đi, dù không ồn ào, vẫn đúng hướng. Khi năm mới chính thức bắt đầu, gala đêm giao thừa khép lại, hình ảnh Đàm Tùng Vận trên sân khấu Hồ Nam trở thành một dấu chấm nhẹ nhàng cho năm cũ và đồng thời là một dấu mở cho chặng đường phía trước. Không cần hứa hẹn lớn lao, không cần tuyên bố mạnh mẽ, chỉ cần tiếp tục bước đi với sự điềm tĩnh, sự chân thành và niềm tin vào giá trị của nghệ thuật. Và có lẽ, trong rất nhiều năm sau, khi người ta nhắc lại những mùa gala đã qua, hình ảnh Đàm Tùng Vận của đêm giao thừa ấy vẫn sẽ được nhớ đến, như một minh chứng rằng ánh sáng không nhất thiết phải chói lóa, chỉ cần đủ ấm để soi đường. Khi sân khấu gala dần chuyển sang phần đếm ngược chào năm mới, ánh đèn rực rỡ hơn, âm nhạc vang lên dồn dập, nhưng trong lòng Đàm Tùng Vận, mọi thứ lại chậm đi. Cô đứng giữa không gian rộng lớn, xung quanh là tiếng cười nói, là sự náo nhiệt của một đêm hội lớn nhất năm, nhưng sâu bên trong, cô đang ở trong một thế giới rất riêng. 10 giây cuối cùng của năm cũ bắt đầu, mỗi con số được hô vang như một nhịp tim. Cô hít một hơi thật sâu, cảm nhận rõ ràng hơi ấm của ánh đèn, sức nặng rất thật của khoảnh khắc hiện tại. Đây không phải lần đầu cô đứng trên sân khấu đón năm mới, nhưng cảm giác ấy chưa bao giờ giống nhau. Trong khoảnh khắc ngắn ngủi ấy, ký ức bất chợt ùa về. Những năm đầu bước chân vào nghề, những lần đứng nép sau cánh gà, những vai diễn nhỏ, những buổi quay kéo dài đến rạng sáng. Có những năm cô đón giao thừa trên phim trường, trong tiếng máy quay, không pháo hoa, không sum vầy. Cô nhớ lại chính mình của những ngày đó, non nớt, cố gắng, đôi khi hoang mang. Và rồi cô nhận ra, mình đã đi rất xa kể từ những ngày đầu ấy, không phải bằng những bước nhảy vọt, mà bằng sự bền bỉ lặng thầm. Khi con số 3 vang lên, Đàm Tùng Vận khẽ mỉm cười. Đó là nụ cười dành cho chính mình, không phải vì hào quang, mà vì cảm giác được đứng đúng vị trí. Không còn lo sợ bị bỏ lại phía sau, cũng không còn vội vã phải chứng minh điều gì. Cô hiểu rằng, việc xuất hiện trên sân khấu gala đêm giao thừa của đài truyền hình Hồ Nam không phải là đích đến, mà là một điểm dừng để nhìn lại con đường đã đi, và yên tâm bước tiếp. 3, 2, khoảnh khắc năm mới chính thức đến, pháo hoa bừng sáng trên màn hình, tiếng reo hò vang lên khắp trường quay. Đàm Tùng Vận vỗ tay theo nhịp, nhưng trong lòng cô lại rất yên. Không cầu mong những điều quá lớn lao, không đặt ra những mục tiêu quá nặng nề, cô chỉ thầm mong mình vẫn giữ được sự chân thành này, với nghề, với khán giả, và với chính bản thân mình. Giữa những cái ôm chúc mừng, những lời chúc năm mới vang lên không ngớt, Đàm Tùng Vận lặng lẽ đưa tay chạm nhẹ vào trái tim mình, như một lời hứa rất khẽ, sẽ tiếp tục làm việc nghiêm túc, tiếp tục sống tử tế, và tiếp tục bước đi bằng nhịp độ của riêng mình. Bởi cô hiểu, sự nghiệp không phải là cuộc chạy đua nước rút, mà là một hành trình dài, và nếu có thể đi xa đến thế, thì chỉ cần đi đúng, đi thật là đủ. Khi chương trình khép lại, khi trường quay dần thưa người, Đàm Tùng Vận bước chậm ra phía sau sân khấu. Ngoài kia, năm mới đã bắt đầu, trước mắt cô là những dự án chưa gọi tên, những vai diễn chưa xuất hiện, những thử thách vẫn đang chờ. Nhưng khác với những năm trước, lần này cô không thấy lo lắng, chỉ thấy một sự bình thản hiếm hoi. Như thể, sau khoảnh khắc đếm ngược ấy, cô đã tìm thấy nhịp điệu phù hợp cho chính mình. Nếu phải gọi tên cảm xúc của Đàm Tùng Vận trong khoảnh khắc đếm ngược năm mới, thì đó chính là bình yên, không ồn ào, không rực rỡ, nhưng đủ đầy. Và có lẽ, giữa một đêm giao thừa náo nhiệt, món quà quý giá nhất mà cô nhận được không phải là tràng pháo tay, mà là cảm giác được tin tưởng, tin vào con đường mình chọn, và tin rằng những điều tốt đẹp sẽ đến, theo cách rất chậm, nhưng rất chắc.